Hỡi các đại nghĩa sĩ tân dân chủ, hỡi các anh chị em máu thịt Việt Nam, chúng ta do dân tộc mà hình thành, vì dân chúng mà đấu tranh. Đứng dậy này, truyền cho đến mãi mãi muôn muôn về sau, là màu mỡ cho đất đai, là kết tụ của tiếng Việt, là tự hào, là di sản cho con cháu. Tinh và hồn luôn luôn cùng sông núi. Sống thì phải cho lẫm liệt, mà thác cũng phải đáng tự hào, bất khuất và hùng anh. Trân trọng kính mời Đức Quốc Công Đào Minh Quân, Tổng thống Việt Nam Cộng hòa đệ tam, cùng tất cả quý đồng nhiệm trong chính phủ quốc gia Việt Nam lâm thời đệ tam Việt Nam Cộng hòa, làm lễ chào quốc kỳ quốc ca Việt Nam Cộng hòa. Bắt đầu. Cả chú ơi! Chào tay! Chào! Này công dân ơi, đứng lên đáp lời sông núi, đồng lòng cùng hy sinh cái gì thật xa, vì tương lai quốc dân cùng sống và khói tinh, làm sao cho núi sông từ nay luôn vững bền, cho thầy phơi trên tương giao. Chúng tôi trân trọng kính chào Đức Quốc Công Đào Minh Quân, Tổng thống Việt Nam Cộng hòa đệ tam, và kính chào quý khán giả. Trân trọng kính mời Đức Quốc Công và quý vị cùng chúng tôi nghiêm trang dâng lời cầu nguyện. Chúng con là các thành viên đồng nhiệm của Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời đệ tam Việt Nam Cộng hòa. Nguyện xin đấng tối cao, Thượng Đế, Trời Phật và hồn thiên sông núi, các bậc tiền nhân anh hùng dựng nước và giữ nước, xin phù hộ độ trì ban phước lành cho chúng con. Xin che chở cho đất nước và đồng bào thân yêu của chúng con được thoát khỏi cộng sản và nạn chiến tranh tàn phá. Xin bảo vệ Đức Quốc Công Tổng thống Đào Minh Quân và tất cả những nhà ái quốc chân chính. Xin cho chúng con thêm khôn ngoan, đoàn kết, nhẫn nại, can đảm, sáng suốt để cùng với Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời đệ tam Việt Nam Cộng hòa dẫn đưa dân tộc Việt Nam vượt qua cơn hiểm nghèo đến bến bờ hạnh phúc, vinh quang, trường cửu, mọi nhà được an hưởng thái bình, thịnh trị của thời Thượng Ngôn Thánh Đức. Xin gìn giữ và tôi luyện cho chúng con tinh thần Việt Nam chân chính. Sống thì phải cho lẫm liệt, mà thác cũng phải đáng tự hào, bất khuất và hùng anh, đúng theo gương sáng của vị lãnh đạo tinh thần của chúng con đã tuyên xưng.
Đào Minh Quân anh hùng cứu nguy dân Việt, quên thân mình ngày ngày chung lo việc nước. Một lời thề vì dân chiến đấu, không ngại ngùng vì nước hy sinh cho muôn đời tổ quốc quang vinh. Việt Nam Đào Minh Quân, dân đang chờ ngày vui no ấm, xóa tan bao nỗi lầm than. Việt Nam Đào Minh Quân, xây cơ đồ hồn thiên sông núi, ánh dương lên soi sáng khắp địa cầu. Đào Minh Quân anh hùng cứu nguy dân Việt, quên thân mình ngày ngày chung lo việc nước. Một lời thề vì dân chiến đấu, không ngại ngùng vì nước hy sinh cho muôn đời tổ quốc quang vinh. Việt Nam Đào Minh Quân, dân đang chờ ngày vui no ấm, xóa tan bao nỗi lầm than. Việt Nam Đào Minh Quân, xây cơ đồ hồn thiên sông núi, ánh dương lên soi sáng khắp địa cầu. Từ ngày 16 tháng 2 năm 1991, Đức Quốc công Đào Minh Quân thực sự bước ra vũ đài chính trị để lãnh đạo người yêu nước Việt Nam trên toàn thế giới, đối đầu trực diện với Cộng sản, đòi lại quyền làm chủ hợp pháp của đất nước cho người dân Việt Nam. Cộng sản đã cố gắng để bưng bít tất cả những thông tin về Ngài hay về các hoạt động của chính phủ quốc gia Việt Nam lâm thời do Ngài lãnh đạo. Tuy nhiên, dưới con mắt quốc tế, nhất là ở những nước tự do dân chủ như Hoa Kỳ, thì chúng không làm được điều đó. Ở đó, tên tuổi của Đức Quốc công Đào Minh Quân là một điểm sáng chói lọi, là niềm hy vọng duy nhất cho Việt Nam và cho một thế giới hòa bình, không cộng sản. Trong chương trình hôm nay, chúng tôi sẽ chuyển đến quý vị những video trực tiếp do người nước ngoài thực hiện và lời phát biểu của các quan chức cao cấp của Hoa Kỳ về Đức Quốc công Tổng thống Đào Minh Quân. Ký giả Donald Ortega đã quan sát các sự kiện của phong trào Việt Nam Tân Dân Chủ, đứng ra tổ chức triệu tập Hội nghị Dân Chủ Đoàn kết ngày 21 tháng 10 năm 1990 tại quận Cam, Nam Cali để thành lập Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời cho đến khi Đức Quốc công chấp nhận trọng nhiệm Thủ tướng Chính phủ. Trong phóng sự Việt History, ký giả Ortega đã kết thúc phóng sự bằng lời bình rất sâu sắc. It's worth to note that the representatives came from many places and regions, many different organizations, associations, parties, many generations, unanimously and firmly proposed and requested Mr. Dow to assume the role of the Prime Minister of the new Vietnam's National Provisional Government, and there was no criticism to this young person. Mr. Dow Minh Quan has vehemently refused to be assigned by the conferences to lead the newly formed government. He also called the representatives to be patient, to search for a better person to serve the people of Vietnam. Mr. Dow, however, has eventually accepted, by the conferee's prolonged pressure, the new role as the Prime Minister to this new Vietnam's National Provisional Government. It was questioned nonetheless, how can a young man of 39 years of age be active in politics only a couple of years and obtain an absolute credibility from the conferees? The answer is never before has the people's desire to liberate Vietnam
from communism been so strong as it is now. It's expressed democratically and unanimously in these conferences. As you can see in this very emotional dissertation, there are many people who are shedding tears and crying because Mr. Dow has accepted the very large task of being Prime Minister of the new provisional government. Những người lão thượng, những bậc lão thượng, những thanh niên Việt Nam sẽ cùng chung mà lo cho đại cuộc bị cộng sản cướp nước, mới nhắm mắt khoanh tay làm ngơ, với khoanh tay cúi đầu an phận. Nhất phải giải công thì thân nhân ta mới yên mồ ấm mã, phải giải công thì nhân dân ta mới thoát cảnh đầu đường xó chợ, phải giải công thì bà con ta mới có ruộng vườn canh tác, phải giải công thì chương hữu ta mới thoát khỏi buồn rôn tù tội nhục nhã, phải giải công thì mới cứu được đồng bào ta trong các trại tị nạn, không biết đi về đâu, chỉ chờ mong từng giờ từng ngày, mong khi đất nước thoát công cùng cộng việc để được trở về quê hương nơi chôn nhau cất rút. Mr. Dow is a very good speaker, has moved the audience to tears. It's just very evident that it's an emotional moment and that Mr. Dow himself has just broke down in tears himself and is now finishing his address to the crying people. Finally, the crowd stands up and all swear to stand behind this fine young man and to fight the communists to the end and victory for the Vietnamese people and to provide further guidance for the provisional government. In overseas, after the political organizations failed, the people's trust, yet at this time it seems that the people's trust resumes and bursts out. The country of Vietnam is waiting for something from this young person. This is a good sign for the country of a free Vietnam. It seems clear that everybody here wishes the best for this new leader who has sufficient energy and courage to lead the national boat victory over Vietnamese communists. This is Don Ortega reporting. Sau khi Đức Quốc Công tuyên thệ nhận trọng nhiệm Thủ tướng Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời ngày 16 tháng 2 năm 1991, đã cùng những nhà ái quốc tranh đấu để lần đầu tiên quốc kỳ Việt Nam Cộng Hòa được treo chính thức và công khai ngang hàng với quốc kỳ Hoa Kỳ. Ký giả Don Ortega một lần nữa có mặt và tường thuật trực tiếp về lễ thượng kỳ Việt Nam Cộng Hòa tại San Jose ngày 23 tháng 6 năm 1991 với sự tham gia của hàng chục ngàn người Việt Nam cùng đồng hành với Thủ tướng Đào Minh Quân. I've never seen a crowd like this before. It gives so much honor and respect to such a young person. It seems like as if even President Bush wouldn't get this kind of admiration from such a large number of people. And it seems very evident that Mr. Quan has a large entourage here of
leaders who very much are honored and are honoring him today in the hot sun here in San Jose. Today, the flag monument ceremony of 40 organizations all over the world invite Mr. Dow as the Prime Minister of the Provisional National Government of Vietnam. After 15 years, this is the first time the people of Vietnam are happy once again, and they honor Mr. Dow Minh Quan as truly the new leader. They use the traditional garb of the ancient Vietnam culture to welcome Mr. Dow Minh Quan as the flag monument celebration. And one mention over here is that the former president of Vietnam, Mr. Vinh Van Thieu, and General Nguyen Cao Khai and General Nguyen Khan have not appeared in public for this celebration, which means they are ashamed and have chosen to remain in silence for this momentous occasion. This also means they have no more support from the Vietnam people since the time they have a new leader, Mr. Dow Minh Quan. It's clear now to me that the political situation has changed to favor a new leader in Vietnam. Xin mời quý bạn. Đến đầu sau đám cạc. Ồ, đeo những hai cái rồi. Lấy cái đi chứ. Không phải không? Làm chọn nào. Bây giờ quý vị phải bỏ một đường đi con. Nó đặt trước đi nha. Không cho là chúng ta lại sang. It's clear now that the political situation has changed to favor a new leader in Vietnam. And apparently the situation seems here very evident that Mr. Dow Minh Quan has been selected by this great group of people to be the new Prime Minister of Vietnam. Ngày 16 tháng 2 năm 1992, kỷ niệm đệ nhất chu niên ngày Đức Quốc Công nhận trọng nhiệm thủ tướng, những quan khách, chính trị gia nổi bật của Hoa Kỳ đã có mặt tham dự. Ngài Barry Taxton, Chủ tịch Ủy hội đồng minh Hoa Kỳ, đã phát biểu như sau. Good afternoon, ladies and gentlemen. It is indeed a pleasure to be here today, and I must say I am very proud to be associated with the Vietnam Chuc and with our Prime Minister, Dow Minh Quan. Today is a special occasion, and as I can see by all the faces, everybody is very attentive and very proud to be here. The Vietnam Chuc, a common cause, a common goal to gain freedom and the right to live and prosper in Vietnam. The freedom of choice and the pursuit of happiness. These are all our basic rights, our basic needs. We've been hurt in the past years, now it's time for a change. Communism, the disease of the world, communism, the disease of Vietnam, must be destroyed, must be finished forever. Communism is our common enemy. The United States, the people here today, our country, Vietnam has that disease. We must join together as a strong force, personally, emotionally, religiously, financially, to eliminate this problem forever. The pain, the suffering that we see on these walls,
When I see that, I hurt inside. I really hurt inside. If everyone in the United States could see these pictures, they would cry. Because this is not human. This is like treating people like animals. Communism is the common enemy of the Allied Associates of America, of the Vietnam Thanh Dien Chu. Next month, I'm bringing a personal message to President Bush. On March 12th, I will announce to him and bring it to his attention what the suffering really is. I want him to see these pictures. I want him to understand what's going on in the heart of the people of Vietnam. Enough is enough. The time has come for a change, and the change is for communism gone forever. Sometimes we get a little emotional. We all stand together as one, strong and unified through our belief and our faith in God, and the knowledge that Vietnam Thanh Dien Chu, through our strong, proud leader, Prime Minister Quan, one day soon. Once again, I want to thank you for this golden opportunity, and it's been a great pleasure. I hope to work closely with all of you. Ngày 30 tháng 4 năm 2016, phái đoàn quan chức Hoa Kỳ đã đến quận Cam để vinh danh 30 năm hoạt động phục vụ cộng đồng và lãnh đạo công cuộc đấu tranh giải thể ta quyền cộng sản của Thủ tướng Đào Minh Quân. Ngài Jim Daytona Jr., con trai của ngài Jim Daytona, Chủ tịch Chính phủ tác động, đại diện cho chính quyền tiểu bang Los Angeles, đã phát biểu trong buổi lễ. I'm here on behalf of the City of Los Angeles to honor and recognize the Honorable Prime Minister for the incredible efforts he has made for the Vietnamese community here in the United States and also abroad throughout the world. We also want to recognize the amazing work he has done in the business community to create jobs, to create economic investment here in this country. And so on behalf of the City of Los Angeles, we have created a resolution signed by the Mayor of the City of Los Angeles, Eric Garcetti, City Attorney Mike Feuer, City Controller Ron Galpern, and the leadership of the Los Angeles City Council, Councilman Herb Wesson, Councilman Mitch Englander, and Councilwoman Nuri Martinez, and to honor the Prime Minister and thank him for all of his efforts and how much it means to us in government who represent the people and throughout the world. Thank you so much, sir. Khi ngài Chủ tịch Chính phủ tác động Jim Daytona trao tặng nghị quyết của chính quyền Los Angeles đến Thủ tướng Đào Minh Quân đã phát biểu rằng However, this resolution is also from the state of California saluting the Prime Minister for all the great things he's done for the Vietnamese Americans, for those who are abroad in refugee camps, and really for never losing heart and remembering the people and the history of what went on in Vietnam, what is going on in Vietnam. And because of that, I can honestly tell you I've known the Prime Minister some time now. He is one of the most honorable people I know. I am totally impressed by him. I will also say that the people from the White House send their best to you, the President and the Vice President. And again, this is a presentation from the state of California. I'm proud to give it to him, and I know Senator Roberti will be here shortly to address the whole group. Thank you very much. Và sau đó, ông David Roberti, Chủ tịch Quốc hội California, đọc nghị quyết vinh danh Thủ tướng Đào Minh Quân. I'm really honored to be here on this celebration for the Prime Minister, Đào Minh Quan. And it is important for all of us to speak to groups who want to keep freedom alive. And that's what you are doing with your government
and with your Vietnamese community in California. We honor the Prime Minister, and we honor people for a number of things. We honor them for courage. And Prime Minister, I was impressed to read your background, where you were a leader of political warfare. You were a leader of the Black Tigers. You are a very brave man for all that you believe in. So we honor people for their courage in fighting for what they believe in, but we also honor people for their accomplishments as well. And so I applaud you on this year commemorating your election as Prime Minister of your people. And know that the day will come, one day in the future, we don't know when, that Vietnam will be free again. So I say that because your group is very important, not only for all the work you do, but because you keep hope alive. And hope must be kept alive for all the people who struggle for freedom. We don't know when, we don't know how, but we know if you keep hope alive, that great day will come for Vietnam as well. So I'm proud to have been asked to present this resolution in honor of the Prime Minister, and to say that I am truly impressed by a man who has reached the heights among his people, as you have, Mr. Prime Minister, but who has shown extraordinary courage in fighting for the people of Vietnam and continuing that struggle to this very day. Quý vị và các bạn vừa nghe những vị quan chức cao cấp có quyền lực rất lớn của nước Mỹ trực tiếp đưa ra lời nhận định của họ về Đức Quốc Công. Suốt 32 năm qua, Ngài đã lãnh đạo chính phủ quốc gia Việt Nam lâm thời, song hành cùng chính phủ Hoa Kỳ trong cuộc chiến chống Cộng sản trên toàn thế giới. Sự tôn trọng của đồng minh đối với Ngài rất lớn, nhưng sự hy sinh của Ngài không ít hơn chút nào, nhất là khi Việt Nam chúng ta còn bị phong tỏa bởi Cộng sản. Và vì câu một nhà không tiên, người Việt Nam chúng ta đang sống trong tăm tối khi chưa nhận ra người đang hy sinh để mang ánh sáng tới là ai. Đức Quốc Công vẫn tiếp tục kiên trì làm việc với tất cả nhẫn nhục và chờ đợi. Để kết thúc chương trình hôm nay, như một món quà đầu năm 2023, chúng tôi xin kính tặng quý vị và các bạn một đoạn trong bức tâm thư của Đức Quốc Công ngày 20 tháng 3 năm 2021 như sau. Mỗi ngày là một ngày mới với những điều tốt lành và bất ngờ nhất sẽ đến cùng với sự cố gắng của anh chị em và các bạn. Hãy sống giản dị, chân thành và thật lòng. Những gì đã qua là vốn sống, không có điều gì mất đi mà không mang lại điều mới mẻ, bổ ích hơn. Nếu chúng ta chưa tìm thấy, hãy tĩnh lặng, suy nghĩ sâu sắc để nhận ra. Những gì cho đi từ trái tim sẽ nhận lại từ trái tim. Không chỉ cầu mong hay mơ ước mà hãy hành động. Cuộc sống luôn có luật nhân quả, sẽ luôn công bằng, có trước, có sau với tất cả mọi người. Chính chúng ta mới làm chủ chính mình. Chính chúng ta mới hiểu được mình là ai. Điều gì có thể làm được thì nên làm, không cần bi quan, vì chẳng giúp được gì thêm.
Hãy lạc quan và tự tin, chúng ta là những người hữu thần. Hãy nhớ cầu nguyện và tin vào sự nhiệm màu. Điều kỳ diệu của sức mạnh tâm linh hướng thượng sẽ đến với những ai thành khẩn. Một ngày mới, hạnh phúc mới đang đến. Lòng tôi luôn hướng về anh chị em và các cháu. Trân trọng và thân mến, Đào Minh Quân. Đào Minh Quân, anh hùng cứu nguy dân Việt, quên thân mình ngày ngày chung lo việc nước. Một lời thề vì dân chiến đấu, không ngại ngùng vì nước hy sinh cho muôn đời tổ quốc quang vinh. Việt Nam Đào Minh Quân, dân đang chờ ngày vui no ấm, xóa tan bao lỗi lầm than. Việt Nam Đào Minh Quân, xây cơ đồ hồn thiên sông núi, ánh dương lên soi sáng khắp địa cầu.